Hà đã trở lại một lần nữa. Bạn đã bao giờ tự hỏi thế giới sẽ như thế nào nếu các tròng băng ở hai cực tan chảy? Bạn sẽ làm gì nếu một ngày nào đó trên thế giới không còn đất liền mà chỉ có nước biển? Con người tồn tại trong những đảo san hô hiểm trở và khắc nghiệt, đó là những hòn đảo nổi. Họ ăn hải sản và các sinh vật biển khác rất giàu protein. Nếu bạn có một cây cà chua ở nhà mình, các cô gái sẽ cuồn cuộn lao vào mê bạn hơn điếu đổ. Trái đất bây giờ bị bao phủ bởi nước biển, dù thế giới lúc này chỉ toàn nước là nước nhưng con người vẫn tin rằng đâu đó ngoài đại dương bao la kia vẫn còn một vùng đất khô. Nước tiểu được sử dụng để tưới tiêu trong nông nghiệp, bùn vàng và đất ngập nước lúc này đắt còn hơn kim cương. Không có nhiều nước sạch xung quanh, vì vậy Mariner ăn, đái tại chỗ trên một con thuyền bé tí làm bằng phế liệu. Nó là một tập hợp những thứ đồng nát hư hỏng lâu năm. Đến đây, Hà nhận ra, con người lúc này ai cũng như người đi buôn đồng nát, phế liệu. Họ thu thập mọi thứ còn sót lại trên trái đất này, những thứ đang trôi nổi trong lòng đại dương bao la. Anh chàng này đã phát minh ra được một chiếc máy có thể thanh lọc nước tiểu của mình thành nước tinh khiết. Nghe đồn có một hòn đảo ở đâu đó vẫn còn sót lại trên đại dương bao la này, có thể là đỉnh núi Everest cũng nên. Nhiều người sống sót đua nhau tìm kiếm hòn đảo, nhưng chưa ai thành công tìm thấy. Một buổi chiều, Mariner nhìn thấy một chiếc thuyền khác đang tiến về phía mình. Người đàn ông lạ mặt hỏi Mariner có đồ nhôm nhựa gì quý giá muốn bán không. Nâng cao cảnh giác, trên thuyền của Mariner hiện có rất nhiều báu vật quý giá, gồm chai, lọ, hộp nhựa, bao ni lông mà anh đã khổ cực vớt được dưới vùng biển sâu. Anh chối bay chối biếng rằng mình rất nghèo, không có gì để trao đổi. Người đàn ông kia nghĩ rằng Mariner có thể đang nói dối về việc anh không có gì quý giá trên tàu. Nhìn khỏe mạnh, ngon cơm vậy, không lẽ không vớt được gì dưới biển? Vì vậy, anh ta quyết định ăn trộm tất cả số tranh mà Mariner dành dụm được. Anh cơ bắp chưa kịp tung cho kẻ cắp vặt một chưởng, thì băng cướp lừng danh Smoker bay đến trên một chiếc máy bay phản lực và bắn nát đít anh chàng tội nghiệp. Người đàn ông ăn tranh bị thất thủ ngay lập tức và nhanh chóng được giải thoát bởi Mariner. Bọn họ thẳng tiến đến Atan, một thành phố trên đảo được bao quanh bởi những bức tường kim loại cao. Ở đó, Helen đang tiến hành giao dịch với những người mà cô nghĩ là có tiềm năng mang đến những món hàng quý giá, bao gồm cả đất đai. Vâng, lúc này đất mắc hơn kim cương. Anh cơ bắp này lại có cả một lon đất. Đại gia thứ thiệt là đây chứ đâu. Thấy trai đẹp lại có những một lon đất, một gia đình giàu có không biết xấu hổ nhào vô kiếm rể, yêu cầu Mariner chăm sóc con gái của họ. Anh sẽ được thừa kế đế chế kinh doanh đồng nát tuyệt vời của gia đình. Nhưng Mariner lắc đầu từ chối. Những người nghe câu chuyện cho rằng có thể Mariner đã làm điều gì đó mờ ám, và người dân địa phương đã trói Mariner bằng lưới đánh cá. Họ phát hiện ra rằng bàn chân, sau tai và quanh cổ anh ta có màng như cá, đó là dấu hiệu của một người đột biến. Dù bị bắt nhưng Mariner vẫn cố gắng chống trả. Đêm đó, Helen gặp một ông già tên là Gregor. Cô hỏi anh khi nào họ có thể khởi hành đi tìm vùng đất hứa. Nhìn hình xăm trên lưng của cô bé Inola, một bản đồ chỉ đường đến hòn đảo duy nhất còn sót lại trên trái đất. Gregor tự hỏi liệu anh ta có nên tiết lộ bí mật này cho Mariner, người đột biến có thể lợi dụng để giúp đỡ họ làm việc này. Đến gặp Mariner trên một chiếc thuyền, Gregor thấy anh ta đang bị dân làng nhốt trong một cái lồng sắt. Mariner tỏ ra không thích trò chuyện với Gregor. Có một hòn đảo vẫn còn tồn tại và tôi có bản đồ để đến đó. Gregor thì thầm. Mariner đề nghị anh sẽ xem bản đồ và giúp ông ta nếu ông đồng ý mở lồng cho anh ta. Tôi sẽ chết trong đầm lầy gần đó nếu không thể thoát khỏi chiếc lồng này. Nhưng Gregor không đồng ý. Ngày hôm sau, thủ lĩnh Deacon của băng cướp Smoker nguy hiểm đã lên kế hoạch bẫy Mariner bên trong chiếc lồng đã hạ thấp và dìm anh ta xuống đầm lầy. Trong khi đó, một nhóm nguy hiểm khác do Deacon dẫn đầu đã tấn công Atan. Helen và Inola bị mắc kẹt trong tòa nhà trong khi Gregor bay đi trong một quả bóng bay lấp đầy khí nitơ. Bọn Smoker bao vây đảo Atan trong những chiếc máy bay phản lực trên bầu trời, sử dụng đoạn đường dốc do họ làm để vào tòa nhà. Bọn chúng bắt đầu tấn công người dân vô tội ở Atan bằng súng máy lớn. Ý định của họ là bắt cóc cô gái có bản đồ trên lưng nắm giữ bí mật của quần đảo, để bọn chúng có thể tìm ra vùng đất khô. Helen thấy Mariner đang gặp nguy hiểm và chạy đến giúp anh ta. Cô nói với anh rằng nếu anh đưa con gái cô là Inola đi cùng, cô sẽ giúp anh. Mariner gật đầu cái rụp và yêu cầu Helen và con gái nhanh chóng mở lồng và cả bọn bắt đầu lên thuyền. Mariner buộc thuyền của mình vào cổng, nhưng một thuộc hạ của Deacon phát hiện ra anh ta. Mariner nhanh chóng bắn dây và giải thoát cho con thuyền. Cả bọn thành công vượt thoát. Sau đó là chuỗi ngày 3 người bọn họ đi cùng nhau. Helen muốn bảo vệ cô gái nhỏ. Cô tình nguyện cho anh cơ bắp mượn lò nhưng anh ta từ chối. Anh thậm chí còn muốn bỏ lại 2 người phụ nữ trên biển để tiết kiệm đồ ăn. Không có gì ăn thì sức đâu mà làm. Có cho lò cũng chả có làm ăn gì được sức. Nhưng rồi thằng nhỏ không cho phép. Mariner đành quay thuyền về vớt 2 cô gái lên. Rồi thì những rắc rối liên tục xảy ra. Inola nghịch dại làm cho thuyền của Mariner bị hư hại. Anh ta hậm hực trừng phạt 2 cô gái bằng cách cắt trụi tóc của họ.
Trên đường đi, Mariner gặp một người đàn ông khác. Nhìn thấy Helen trên chiếc tàu của Mariner, anh ta muốn đổi cô lấy một xấp giấy tài liệu. Mariner gật đầu đồng ý. Helen thì tức muốn sùi cả bọt mép, thì ra anh ta cho mình đi nhờ chỉ để lợi dụng mình mà thôi. Helen nghĩ mà buồn. Helen từ chối đi với người lái thuyền, nhưng người thủy thủ đã đồng ý thỏa thuận đưa cô vào thuyền của ông kia và bỏ đi. Mariner kiểm tra tờ giấy vừa đổi được thì phát hiện ra mình đã bị lừa. Anh ta nhảy bổ qua thuyền ông bạn và tuyên bố hủy kèo. Kèo đang thơ mà bị hủy, hai người đàn ông lao vào chiến nhau. Kết thúc là một đứa lên bàn thờ ngắm gà khỏa thân. Tưởng anh ta là người lạnh lùng, tàn nhẫn, nhưng về sau Helen nhận ra Mariner cũng không đến nỗi xấu lắm. Anh xuống nước tìm thức ăn cho hai cô gái. Đầu tiên, anh ta tìm thứ gì đó mà con cá thích rồi dùng nó để dụ em cá to đùng xuất hiện. Anh chàng giết con cá bằng vũ khí của mình, sau đó biến hình thành đầu bếp gian căn cúc, nấu cho mọi người ăn. Lúc đầu, Mariner ít nói, cục cằn, nhưng sau khi bắt đầu nói chuyện với Enola, anh ấy trở nên dịu dàng hơn. Lâu ngày bên nhau, cũng nảy sinh thiện cảm. Mối quan hệ của bọn họ dần trở nên bền chặt hơn. Mariner đã dạy cho Enola cách để bơi. Thuyền của họ băng qua một địa điểm đổi hàng, một đám người vẫy tay chào họ. Nghĩ rằng có điều gì đó không ổn, Mariner nhìn xuống mặt nước. Anh ấy sẽ thấy bọn Smoker đang mai phục ở đó. Anh ấy quay thuyền và đi về hướng khác. Họ bị bọn người xấu bám theo sát nút. Lượn một hồi, họ cũng cắt đuôi được bọn kia. Sau khi họ an toàn, anh cơ bắp muốn cô em xinh tươi bên cạnh nói thật về cái hình xăm quái gở trên lưng con bé Enola. Helen khai thật, hình xăm kia chính xác là kim chỉ nan dẫn đến vùng đất hứa. Dù anh đẹp trai bảo rằng đừng mơ mộng về vùng đất không có thật đó nữa, nhưng Helen kiên quyết giữ vững niềm tin của mình. Cuối cùng, anh chàng mang cá quyết định chỉ cho cô thấy điều mà anh đã thấy. Một thế giới của quá khứ, nó hoàn toàn chìm trong nước. Mariner đặt Helen vào một bong bóng lớn và đưa cô ấy xuống nước, chỉ cho cô thấy đáy biển ở rất sâu, rất xa phía dưới. Không thể nào nhìn thấy được điểm cuối cùng của đáy biển sâu thăm thẳm. Trong khi đó, Enola đang đợi họ trên thuyền thì nhìn thấy băng Smoker đến, con bé té chạy. Cặp đôi vừa trồi lên mặt nước đã bị bọn xấu bắt giữ. Deacon buộc họ phải nói với anh ta về Enola, nhưng cả hai đều giữ im lặng. Hắn tức giận giả vờ xử đẹp cả hai. Tưởng là Mariner và Helen đã bị hại, Enola xuất hiện, Deacon nhân cơ hội bắt giữ cô bé và ra lệnh cho người của mình giết những người khác, nhưng hai anh chị kia đã trốn thoát kịp thời bằng cách lặn xuống nước. Khi ở dưới nước, Mariner đã dùng mang của mình để hô hấp nhân tạo cho Helen. Khi cả hai quay lại thì thuyền của họ đã bị phá hủy hoàn toàn. Gã xấu Deacon giả vờ tốt với Enola để tìm hiểu về hình xăm trên lưng cô nhưng bất thành. Biết cô bé thích vẽ, hắn đưa cô bút kít màu nhưng vẫn không khai thác được gì. Trên chiếc thuyền tan xà banh, Helen hỏi tại sao lại từ chối cô. Anh nói rằng vì lúc đó cô chưa có tình cảm gì với anh cả. Câu trả lời khiến trái tim cô cảm động. Họ hôn nhau và đóng một đống gạch trên thuyền. Ngày hôm sau, khi hai người bọn họ đang cố gắng sửa thuyền, họ nhìn thấy Gregor bay ngang qua. Gregor đưa cả hai đến một chiếc thuyền nơi những sống sót đang tá túc. Vào ban đêm, họ nói về việc tìm vùng đất hứa, nhưng mọi người không dám tìm Enola vì rất nguy hiểm. Mariner quyết định tự mình đi tìm cô bé. Anh đột nhập lên tàu của bọn Smoker, đe dọa sẽ phóng hỏa kho dầu nếu không thả cô bé, tưởng hứa lèo. Ai ngờ làm thật, khi con tàu nổ tung, Mariner nhân cơ hội hỗn loạn định cứu Enola. Thủ lĩnh Deacon mang cô bé lên máy bay định bỏ trốn, nhưng đã bị Mariner ngăn cản. Anh mang con bé lên kinh khí cầu. Deacon kiên trì bám theo, nhưng đã bị vật nặng rơi xuống đè bẹp dí dưới biển. Theo chỉ dẫn trên bản đồ trên lưng Enola, mọi người đi tìm vùng đất duy nhất còn lại trên thế giới. Sau khi bay trên khinh khí cầu vài ngày, họ theo dõi một con chim gần đó. Khi họ nhìn gần hơn, những người đàn ông nhận ra rằng họ đang nhìn vào đất liền lần đầu tiên trong đời. Họ vui vẻ hạ cánh xuống vùng đất khô hạn và bắt đầu khám phá hòn đảo. Tiếp theo, bọn họ nhìn thấy một túp lều nhỏ, hóa ra là nơi gia đình Enola từng sinh sống. Họ đã gửi cô bé đi với hy vọng mang được nhiều người khác đến đây. Mariner thật sự không thoải mái, anh muốn về với biển. Anh đã nói với họ rằng anh sinh ra vì sóng biển, không phải vì vùng đất khô cằn này. Hai người phụ nữ nhìn người đàn ông mà họ yêu thương rời đi trên chiếc thuyền nhỏ nhấp nhô. Chúc cả nhà xem phim vui vẻ. Cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.